Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Trong khoảng thời gian 70 năm, hàng trăm ngôi sao đã biến mất khỏi bầu trời. Điều này đã thúc đẩy một nhóm các nhà thiên văn học làm sáng tỏ hiện tượng này, và có lẽ việc này mở ra một hy vọng về việc tìm ra dấu vết của các nền văn minh thông minh ngoài trái đất. Trong một báo cáo được xuất bản bởi tạp chí Pháp, nhà văn Jean-Paul Fritz nói rằng, khi nhìn lên bầu trời vào một đêm quang đãng, có thể nhận thấy hàng trăm ngôi sao xuất hiện trong các bức ảnh thiên văn được chụp cách đây 70 năm đã biến mất. Điều này có vẻ kỳ lạ đối với tuổi giả định của các ngôi sao. Trước nhiều câu hỏi và giả thuyết về việc biến mất bí ẩn của những ngôi sao này, một nhóm các nhà nghiên cứu từ mạng lưới VASCO của ngành thiên văn học đã khởi động một nghiên cứu khoa học để theo dõi nguyên nhân của hiện tượng này. Sự biến mất của ngôi sao xanh. Trong thiên hà lùn Kim Mừng, cách chúng ta khoảng 75 triệu năm ánh sáng, có một ngôi sao rất lớn màu xanh lam, và các nhà thiên văn đã nhìn thấy ngôi sao này từ năm 2001 đến 2011, và nó sáng hơn mặt trời khoảng 2,5 triệu lần. Nhưng khi kính thiên văn của Đài quan sát Nam Âu tập trung quan sát vào nó, vào năm 2019, ngôi sao này đã không xuất hiện trong ảnh, cũng như không xuất hiện trong các lần quan sát lặp lại trong những tháng tiếp theo. Và không ai giải thích được lý do tại sao và bằng cách nào mà ngôi sao này biến mất như thế. Các nhà khoa học thậm chí dùng nhiều thiết bị quan sát khác nhau để tìm kiếm ngôi sao nhưng vẫn không tìm ra dấu vết nào. Vậy điều gì đã xảy ra với ngôi sao này? Loại sao này được gọi là biến thể màu xanh sáng, không ổn định, nhưng sự biến mất không để lại dấu vết của nó là không thể hiểu được. Đối với các nhà nghiên cứu, có hai giả thuyết cho rằng vụ nổ gần đây khiến nó trở nên kém sáng hơn và bị che lấp một phần bởi bụi giữa các vì sao, hoặc nó đi thẳng vào lỗ đen mà không trải qua giai đoạn siêu tân tinh. Đây là một sự kiện rất hiếm gặp. Giáo sư Joe Segro, một trong những nhà khoa học tham gia nghiên cứu, nhận xét: chúng tôi có thể đã phát hiện ra rằng một trong những ngôi sao lớn nhất trong vũ trụ từ từ biến mất vào màn đêm. Phát hiện mới này có thể thay đổi sự hiểu biết của loài người về việc các ngôi sao khổng lồ chết như thế nào. Những gì mà con người biết cho đến nay là một ngôi sao sẽ nổ tung, rực sáng chói và biến thành các siêu tân tinh trong vũ trụ. Điều đó cũng có nghĩa rằng đây sẽ là phát hiện trực tiếp đầu tiên về một ngôi sao quái vật như vậy, kết thúc cuộc đời theo cách kỳ lạ nhất mà chúng ta chưa từng biết. Những giả thuyết về sự biến mất của các ngôi sao đưa ra nhiều cách giải thích khác nhau về hiện tượng này. Nhóm mạng VASCO do Beatriz Villaroy, nhà nghiên cứu tại Viện Vật lý Thiên văn tại quần đảo Canary ở Tây Ban Nha dẫn đầu, đã vạch ra mục tiêu của mình trong một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Thiên văn vào tháng 12 năm 2019. Trong giai đoạn đầu của nghiên cứu, nhóm đã quyết định so sánh 600 triệu ngôi sao xuất hiện trong hình ảnh do Đài quan sát Hải quân Hoa Kỳ chụp vào những năm 1950 với cơ sở dữ liệu gần đây từ Đài quan sát Pan-STARRS. Trong một mẫu gồm 150.000 trường hợp khác biệt giữa hình ảnh của hai đài thiên văn, các nhà nghiên cứu đã chọn ra 100 ngôi sao để nghiên cứu sâu hơn về hiện tượng sao biến mất. Vậy điều gì có thể giải thích cho sự biến mất của một ngôi sao? Về lý thuyết, có hai giả thuyết chính. Hoặc ngôi sao dần dần thay đổi và trở thành sao lùn trắng do không có phản ứng hạt nhân trong lõi của nó, hoặc nó phát nổ trong giai đoạn cuối của vòng đời, được gọi là hiện tượng siêu tân tinh. Dù thế nào đi nữa, dấu vết của những ngôi sao này có thể cần được nhìn thấy, nhưng đây không phải là trường hợp của những ngôi sao đã mất, được nghiên cứu bởi nhóm của VASCO. Với việc loại trừ hai giả thuyết trước đó, nhóm nghiên cứu phải tìm ra các nguyên nhân khác dẫn đến các vụ mất tích, và các nhà khoa học nghĩ đến các nguyên nhân tự nhiên khác, chẳng hạn như sự thất bại của quá trình siêu tân tinh của ngôi sao, có thể áp dụng cho trường hợp biến mất của ngôi sao xanh của thiên hà Kim Mừng. Cũng có thể có một hiện tượng khác giải thích vấn đề này, chẳng hạn như sự đi qua của một đám mây bụi không đều giữa các vì sao, có thể che khuất ngôi sao hoặc làm giảm độ sáng của ánh sáng của nó. Do đó, nó không thể được phát hiện. Vấn đề biến mất của các ngôi sao cũng có thể được giải thích bằng cái được gọi là thấu kính vi hấp dẫn. Trong trường hợp này, một vật thể khổng lồ có thể phóng to hình ảnh của ngôi sao đằng sau nó và làm cho nó tạm thời biến mất, mặc dù nó không phải là một ngôi sao đủ sáng để nhìn thấy trong các tình huống bình thường. Theo tác giả, những giả thuyết này có vẻ thú vị và có thể dẫn đến những khám phá chưa từng có, làm phong phú thêm kiến thức của chúng ta về quá trình tiến hóa sao.
các nền văn minh tiên tiến ngoài trái đất. Liệu chúng ta có thể giải thích sự biến mất của các ngôi sao bằng những lý do khác, như sự tồn tại của nền văn minh bên ngoài hành tinh trái đất? Và chẳng hạn, chúng ta có thể nghĩ rằng các nền văn minh rất tiên tiến có thể là nguyên nhân của hiện tượng này, bởi vì họ đã xây dựng các cấu trúc khổng lồ che khuất ánh sáng của các ngôi sao. Lý thuyết này do nhà vật lý Freeman Dyson đưa ra, và được gọi là khối cầu Dyson. Nó là một siêu cấu trúc giả thiết bao quanh hoàn toàn một ngôi sao, và hấp thu lấy một lượng lớn năng lượng thoát ra. Khái niệm này là một thí nghiệm giả định, cố gắng giải thích làm thế nào một nền văn minh vũ trụ sẽ đáp ứng những yêu cầu về năng lượng, một khi chúng vượt quá khả năng của nguồn tài nguyên trên hành tinh chủ của mình. Chỉ một tỷ lệ nhỏ năng lượng của ngôi sao chạm đến được bề mặt của bất kỳ hành tinh quay quanh nó. Việc xây dựng những cấu trúc quay xung quanh một ngôi sao sẽ cho phép một nền văn minh thu được nhiều năng lượng hơn rất nhiều. Và ông cho rằng nếu có một quả cầu khổng lồ thu năng lượng của ngôi sao để đáp ứng nhu cầu của nền văn minh đó, thì nền văn minh đó chắc chắn tiên tiến hơn chúng ta. Dự án SETI có liên quan đến việc tìm kiếm trí thông minh ngoài trái đất, đang nỗ lực khám phá bất kỳ dấu vết công nghệ tiên tiến nào ngoài trái đất có thể chứng minh lý thuyết này. Theo tác giả, nghiên cứu của Vasco có thể xác định chính xác hơn lĩnh vực quan sát, để cố gắng tìm hiểu những yếu tố bí ẩn dẫn đến sự biến mất của các ngôi sao, mà một số giải thích là do sự tồn tại của các nền văn minh ở xa. Bằng cách tiết lộ nơi một số lượng lớn các ngôi sao biến mất, dự án SETI hoặc những người khác quan tâm đến những lý thuyết này có thể chỉ đạo các đài quan sát của họ cố gắng khám phá những tác động công nghệ tiềm tàng của những nền văn minh tiên tiến này. Trong mọi trường hợp, không có khả năng phát hiện ra bất kỳ dấu vết của các nền văn minh kỳ lạ, nhưng dự án Vasco sẽ giúp giải đáp một số bí ẩn trong không gian, và có lẽ tiết lộ những hiện tượng chưa được biết đến. Việc tìm kiếm một ngôi sao đã mất, hoặc một ngôi sao xuất hiện từ hư không, sẽ là một khám phá có giá trị, và nó sẽ cung cấp kiến thức mới về vật lý thiên văn, ngoài những kiến thức mà chúng ta đã đạt được cho đến ngày nay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.